Đừng bỏ qua chiếc video này nếu bạn đã quá chán nản mỗi khi khởi động máy không được nhanh, hay là mỗi lần vào game thì lại khá là chậm. Xin chào các bạn, lại là HTL đây. Ngày hôm nay thì HTL sẽ chỉ cho các bạn một cách để có thể biến cỗ máy của các bạn trở thành một chiến binh tốc độ thực thụ chỉ với hai linh kiện nhỏ bé đến từ thương hiệu nhà Lisa. Điều đầu tiên cần nhắc đến là tốc độ khởi động máy, tốc độ load game hay là tốc độ khởi động các ứng dụng nặng đều phụ thuộc vào ổ cứng. Và ngày hôm nay, HTL giới thiệu cho các bạn ổ cứng SSD nhà Lisa NQ780M2. Về giao diện, em NQ780 này nhỏ gọn, chỉ bằng một ngón tay, nhưng sức mạnh thì không hề nhỏ. Với dung lượng 1TB, các bạn có thể thoải mái cài đặt hệ điều hành, cài đặt hàng chục tựa game AAA và tất cả các phần mềm làm việc mà không phải lo nghĩ. Điểm đặc biệt của chiếc SSD này là chuẩn NVMe, nó sử dụng giao tiếp PCI cho tốc độ đọc trên ghi cao hơn gấp nhiều lần so với các ổ SSD SATA thông thường. Tưởng tượng xem, máy tính của bạn khởi động chỉ trong vài giây và không còn cảnh phải chờ đợi loading game hay mở file nữa. Thật tuyệt vời phải không nào? Nếu bạn thường xuyên làm việc với file nặng, render video hay phải di chuyển dữ liệu lớn thì NQ780 sẽ tiết kiệm cho bạn rất nhiều thời gian. Và như mọi game thủ đều biết, tốc độ load nhanh hơn đôi khi không có nghĩa là bạn được trải nghiệm trước, sẵn sàng hành động trước trong mỗi trận đấu. Lisa NQ780 chính là giải pháp tối ưu cho những ai ghét chờ đợi. Tốc độ lưu trữ đã tuyệt vời, nhưng để hệ thống có thể hoạt động trơn tru thì không thể thiếu bộ nhớ RAM này nhé. Và đây là người bạn đồng hành của chúng ta ngày hôm nay, RAM Lisa Thor. Thanh RAM này có dung lượng 16GB, tốc độ 3200 MHz. Tốc độ này kết hợp với 2 RAM sẽ kích hoạt chế độ Dual Channel và từ đó thì bạn sẽ có ngay 32GB RAM với băng thông cực rộng, hỗ trợ CPU khai thác tối đa cực mạnh. RAM dung lượng lớn cho phép bạn mở cùng lúc nhiều ứng dụng, đảm bảo rằng mọi tác vụ từ đơn giản như lướt web cho đến phức tạp như render video hay chơi game đều diễn ra mượt mà, không bị giật lag. Với game thủ, 16 đến 32GB RAM là mức lý tưởng để chiến mượt hầu hết các game AAA hiện nay mà không lo tụt FPS do thiếu bộ nhớ. Đặc biệt, khi kết hợp cùng những con chip mạnh mẽ như AMD Ryzen 7 5700X 3D, Lisa Thor sẽ giúp tối ưu hiệu năng của CPU, mang lại tốc độ xử lý cực nhanh từ render đồ họa 3D, tự phim cho đến các tác vụ chuyên nghiệp khác. Ngoài ra, thiết kế tản nhiệt của RAM Thor cũng là điểm cộng lớn. Với khung kim loại chắc chắn, RAM không chỉ hoạt động ổn định hơn trong thời gian dài mà còn làm bộ PC của bạn trông ngầu hơn, cứng cáp hơn, đúng chất gaming và hiệu năng cao. Với SSD Lisa NQ780, bạn sẽ có tốc độ load game, mở ứng dụng và copy file siêu nhanh. Với RAM Lisa Thor, bạn sẽ có khả năng đa nhiệm mượt mà và khai thác tối đa sức mạnh CPU. Và khi kết hợp cả hai, chúng ta sẽ có một nền tảng vững chắc cho tốc độ và hiệu suất của cỗ máy này. Từ tốc độ khởi động, load game siêu nhanh cho đến khả năng đa nhiệm mượt mà, cả hai linh kiện này đều hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình. Nếu các bạn muốn xây dựng một bộ PC mới hay muốn build lại chiếc máy của mình thì đừng quên cân nhắc những sản phẩm chất lượng cao là Lisa nhé. Đừng quên like, share, subscribe để không bỏ lỡ những video nhé HTL nhé.